Number one, bãi biển, bãi biển, bãi biển. Nó là một bãi biển dài và đẹp. Nó là một bãi biển dài và đẹp. Nó là một bãi biển dài và đẹp. Number two, cát, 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 cát vàng, cát vàng, cát trắng, cát trắng, cát trắng. Number three, bầu trời, bầu trời, bầu trời, bầu trời màu xanh, bầu trời màu xanh, bầu trời màu xanh, bầu trời màu xanh. You pay attention here for the people who come from Ho Chi Minh City in the South Vietnam. The word màu, màu, they pronounce màu, màu, màu. So they will say bầu trời màu xanh, bầu trời màu xanh. Number four, mây, mây, đám mây, đám mây, mây đám mây. Number five, núi, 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 núi. Number six, nước biển, nước biển, nước biển. Mặn, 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 nước biển mặn, nước biển mặn. Nước biển mát, nước biển mát, nước biển mát. Pay attention again for the word mát, mát. That's the way the people who come from Ho Chi Minh City and the South Vietnam they pronounce. But the people who come from the North Vietnam they will say mát, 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 because it's A-T. So they will say nước biển mát, mát, mát. But for me, nước biển mát, mát, nước biển mát. I am Saigonese. Number seven, cây dừa, cây dừa, cây dừa, cây dừa. Number eight, mặt trời, mặt trời, mặt trời. Number nine, ánh sáng mặt trời, ánh sáng mặt trời, ánh sáng mặt trời. Ánh sáng mặt trời quá mạnh, ánh sáng mặt trời quá mạnh. Number ten, cây dù ở bãi biển, cây dù ở bãi biển, cây dù ở bãi biển, cây dù ở bãi biển. Cây dù is mean umbrella, ở bãi biển is mean at the beach. Okay, so number one to number 10 once again. Bãi biển, cát, cát vàng, cát trắng, bầu trời màu xanh, mây, đám mây, núi, nước biển, mặn, nước biển mặn, nước biển mát, cây dừa, mặt trời, ánh sáng mặt trời, ánh sáng mặt trời quá mạnh, cây dù ở bãi biển. Number 11, ghế, ghế, ghế. Number 12, võng, võng, võng. Anh ta đang ngủ trên một cái võng, anh ta đang ngủ trên một cái võng. Or you can say anh ta đang ngủ trên võng, anh ta đang ngủ trên võng. Number 13, biển, biển, biển. Number 14, đại dương, đại dương, đại dương, đại dương. Number 15, đảo, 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 đảo. Number 16, sóng, sóng, làn sóng, làn sóng. Number 17, hồ, hồ. Or you can say cái hồ, cái hồ. Number 18, thác nước, thác nước, thác nước. Number 19, sông, sông, sông. You can say con sông, con sông, dòng sông, dòng sông. 20, ao, ao, ao. Number 21, núi tuyết, núi tuyết, núi tuyết. 22, sa mạc, sa mạc, sa mạc. 23, đỉnh núi, đỉnh núi, đỉnh núi, đỉnh núi. Number 24, chân núi, chân núi, chân núi. Number 25, hang động, hang động, hang động. Number 26, rừng, rừng, rừng. Number 27, cầu, cầu, cầu. Or you can say cây cầu, cây cầu. Number 28, cỏ, cỏ, cỏ. Number 29, hoa, hoa, hoa. Number 30, mặt trăng, mặt trăng, mặt trăng.
Number 31, sao, sao, vì sao, vì sao, vì sao, vì sao. Number 32, cầu vồng, cầu vồng, cầu vồng. Number 33, đá, đá, tảng đá, tảng đá. Number 34, cây, cây, cây cối, cây cối, cây cối. Or maybe you can say cây xanh, cây xanh, cây xanh. Number 35, núi lửa, núi lửa, núi lửa. Núi is mean the mountain, lửa is mean fire. So núi lửa, volcano. Núi lửa đang hoạt động, núi lửa đang hoạt động, núi lửa đang hoạt động, núi lửa đang hoạt động. Number 36, thung lũng, thung lũng, thung lũng. Number 37, vách đá, vách đá, vách đá. Number 38, chim, chim, chim. Or you can say con chim, con chim. Number 39, đại bàng, đại bàng, đại bàng. Or you can say chim đại bàng, chim đại bàng. Number 40, làng, làng, ngôi làng, ngôi làng, ngôi làng. Number 41, vịnh, vịnh, vịnh Hạ Long, vịnh Hạ Long. Number 42, cánh đồng, cánh đồng, cánh đồng. For example, you got like the rice field, cánh đồng lúa, cánh đồng lúa. Paddy field or rice field, cánh đồng lúa. Number 43, đồng cỏ, đồng cỏ, đồng cỏ. Number 44, rừng mưa nhiệt đới, rừng mưa nhiệt đới, rừng mưa nhiệt đới, nhiệt đới. Number 45, đầm lầy, đầm lầy, đầm lầy. Number 46, cảng, cảng, bến tàu, bến tàu, bến tàu. Once again, pay attention here. For the people who come from the South Vietnam, they will pronounce tàu, tàu, tàu. The same like with AO, but actually it is tàu, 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 bến tàu, AU. Okay. Number 47, xích đạo, xích đạo, xích đạo. Number 48, bùn, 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 bùn. For the people who come from the South Vietnam, they will pronounce like bùng, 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 like B-U-N-G. Yeah, bùng. But it is bùn, bùn, bùn. Number 49, đồi, đồi, đồi. Or you can say ngọn đồi, ngọn đồi. Number 50, 50, gấu trúc, gấu trúc, gấu trúc, gấu trúc. Number 51, nhiều mây, nhiều mây, nhiều mây. Bầu trời hôm nay nhiều mây, bầu trời hôm nay nhiều mây, bầu trời nhiều mây, bầu trời nhiều mây. Number 52, đầy sương mù, đầy sương mù. Nó là một buổi sáng đầy sương mù, đầy sương mù. Or I can say có sương mù, có sương mù. Nó là một buổi sáng đầy sương mù. Number 53, có gió, có gió, đầy gió, đầy gió. The people who come from the South Vietnam, có gió, đầy gió, có gió, đầy gió. Hôm nay trời đầy gió, hôm nay trời đầy gió, hôm nay trời đầy gió, hôm nay trời gió lồng lộng, hôm nay trời gió lồng lộng, gió lồng lộng, đầy gió. Đầy gió got the same meaning with gió lồng lộng. It means very windy. Okay. Number 54, ẩm, ẩm, ẩm ướt, ẩm ướt, ẩm ướt. Number 55, trời mưa, trời mưa, trời mưa. 56, trời nắng, trời nắng, trời nắng. Number 57, ướt, ướt, sàn nhà ướt, sàn nhà ướt. Number 58, khô, khô, khô. Một chiếc lá khô, một chiếc lá khô. Number 59, buồn, buồn, buồn. Đẹp, đẹp, đẹp. Bầu trời buồn và đẹp,
bầu trời buồn và đẹp. Pay attention here. Buồn, buồn is the way the people who come from the south they pronounce, but actually it is buồn, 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 because that's U-O-N, not U-O-N-G. Buồn, buồn. Number 60. Tối, tối, bầu trời tối, bầu trời tối, bầu trời tối.